Đi qua những cái ngã ba, ngã tư, thậm chí là ngã năm đường thì rất là vất vả rồi. Có những cái nút giao ở Hà Nội, ở thành phố Hồ Chí Minh chúng ta thấy rất là rộng lớn rồi. Vậy thì những cái nút giao lớn nhất trên thế giới nó sẽ rộng lớn đến chừng nào? Chúng ta hãy nhìn vào những con số thực tế và hãy bắt đầu bằng diện tích của nút giao thông Hoàng Giác Khanh tại Trung Quốc. Công trình này nằm tại thành phố Trùng Khánh thuộc Trung Quốc. Diện tích mặt bằng của nó rộng hơn 6 vạn 3.000 m². Con số này tương đương khoảng 23 sân bóng đá gộp lại. Toàn bộ diện tích được bao phủ bởi một mạng lưới đường xá chằng chịt. Những con đường đan cài vào nhau trông không khác gì một rổ mì. Chiều cao tối đa tính từ mặt đất lên đến tầng cao nhất là 37 m. Con số này tương đương với chiều cao của một tòa nhà 12 tầng. Bạn đang di chuyển ở tầng trên cùng của nút giao này thì thực sự đang lái xe lơ lửng giữa không trung bao la. Xe sẽ đi ngang hàng với cửa sổ căn hộ tầng thượng của nhiều tòa nhà xung quanh. Tổng chiều dài của tất cả các nhánh rẽ tại đây là hơn 16.000 m. Toàn bộ chiều dài kỷ lục đó được nén chặt trong một không gian duy nhất. Mỗi ngày có hàng trăm nghìn lượt phương tiện đổ về vị trí này. Hệ thống tiến hành phân lưu dòng xe vào 20 làn đường rẽ độc lập khác nhau. Nó kết nối giao thông đi 8 hướng khác nhau trong khu vực. Ở đây mà nhìn đường thì đúng là loạn luôn. Đây là một cỗ máy điều tiết dòng chảy nhân loại có kích thước khổng lồ. Nhìn công trình từ trên cao bằng máy bay không người lái mang lại một cảm giác rất khủng khiếp. Toàn cảnh công trình trông như một bảng mạch điện tử của nền văn minh ngoài hành tinh. Trùng Khánh nổi tiếng là thành phố 3 chiều đô thị hay còn gọi là đô thị ma trận. Tầng 1 của tòa này có thể là tầng 10 của một tòa nhà khác và bạn có thể nhìn thấy đoàn tàu điện chạy xuyên thẳng qua giữa chung cư, đã từng có câu chuyện làm rồi. Nút giao thông Hoàng Giác Khanh chính là biểu tượng tối cao cho sự điên rồ mang tính kiến trúc này. Công trình này sở hữu 5 tầng đường riêng biệt xuất hiện. Các tầng được xếp chồng lên nhau một cách khoa học. Tầng dưới cùng nằm sát với mặt đất, phục vụ cho các tuyến đường dân sinh nội đô. Tầng thứ 2 và tầng thứ 3 chứa các đường nhánh kết nối hai trục cao tốc huyết mạch. Tầng thứ 4 gồm các làn đường dành cho xe chạy tốc độ cao dẫn thẳng ra sân bay. Và tầng thứ 5, cái tầng cao nhất, vắt ngang qua bầu trời, kết nối giao thông từ cầu Triều Thiên Môn. 20 nhánh rẽ tại đây được chia thành 4 vùng tiếp cận lớn xung quanh khu vực. Sự phức tạp này tạo ra hội chứng lo âu cho các bác tài xế. Bộ não của họ phải xử lý một lượng thông tin quá tải. Tài xế không thể chỉ nhìn đường thẳng phía trước, họ phải liên tục nhìn lên phía trên cao để tìm kiếm biển báo treo ở trên cầu vượt. Đồng thời họ phải cảm nhận độ dốc liên tục thay đổi của các làn rẽ. Nhiều du khách thuê xe tự lái đến đây cảm thấy tim mình đập rất nhanh, lòng bàn tay họ ra mồ hôi liên tục và phải giảm tốc độ xe xuống mức tối thiểu. Một truyền thuyết đô thị khẳng định rằng các hệ thống định vị vệ tinh sẽ bị tê liệt tại đây. Nhưng đó chỉ là một lời đồn mà thôi. Ở mỗi một điểm giao thì tài xế chỉ có 2 lựa chọn. Họ chỉ cần chọn rẽ trái hoặc là phải, chứ đường không chia thành 3-4 làn. Biển báo khổng lồ cũng được đặt từ trước đó hàng cây số để tài xế chuẩn bị chuyển làn. Kỹ sư cũng thiết kế một hệ thống đường vòng quay đầu độc lập ở tầng trung tâm. Lỡ đi sai làn thì hệ thống sẽ dẫn bạn vào làn đường gom này để quay đầu. Việc sửa sai chỉ tiêu tốn của bạn từ 5 cho đến 10 phút cuộc đời mà thôi, không quá phức tạp như người ta tưởng. Bây giờ thì chúng ta hãy bay nửa vòng trái đất để đến với nước Mỹ. Điểm đến tiếp theo là một vùng đất đầy nắng của miền Nam bang California. Người Mỹ tại thành phố Los Angeles tạo ra một con quái vật giao thông theo triết lý khác. Triết lý thiết kế của họ tôn thờ độ dốc di chuyển và sức mạnh của động cơ. Họ muốn giải tỏa áp lực giao thông đô thị ở mức tối đa. Công trình khổng lồ đó chính là nút giao thông Jude Henry Pregerson. Nút giao này được khánh thành và đưa vào vận hành chính thức từ năm 1993. Công trình này là điểm giao cắt của 2 tuyến đường cao tốc liên bang bận rộn nhất của nước Mỹ. Có tới hơn 60.000 lượt xe ô tô đi qua nút giao này mỗi ngày. Số lượng xe này lớn hơn toàn bộ dân số của một thành phố tại thủ đô châu Âu cũng nên. Cứ mỗi giây trôi qua, có hàng trăm chiếc xe đang gầm rú động cơ của mình. Chúng lao vào các tầng đường với tốc độ lên đến hơn 100 cây số một giờ. Đây là một nút giao hoàn chỉnh về mặt cấu trúc. Tất cả các phương tiện đi vào từ bất kỳ hướng nào cũng có thể rẽ sang tất cả các hướng còn lại. Các làn rẽ sở hữu bán kính cong cực lớn giúp xe cộ không cần phải giảm tốc độ quá sâu. Nút giao này thì mang tên của vị thẩm phán nổi tiếng tại bang, đó là Henry Pregerson. Ông đã đưa ra phán quyết lịch sử định hình nên bộ mặt của hệ thống giao thông Los Angeles. Vào những năm 1980, dự án đối mặt với làn sóng phản ứng dữ dội từ người dân địa phương và ông thẩm phán Henry Pregerson đã đứng ra giám sát toàn bộ việc hòa giải giữa các bên. Ông buộc chính phủ phải bồi thường thỏa đáng và xây dựng các khu tái định cư chất lượng cao. Đồng thời các kỹ sư phải tích hợp các giải pháp giao thông công cộng vào lòng đường cao tốc. Nhờ sự can thiệp đầy nhân văn của ông, nút giao khổng lồ này mới có thể được hoàn thành. Công trình sở hữu quy mô vô cùng đồ sộ và mang một vẻ đẹp đậm chất điện ảnh.
Nó nhanh chóng trở thành một biểu tượng văn hóa quen thuộc trên toàn cầu. Vào năm 1994, đạo diễn bộ phim bom tấn Tốc độ Speed đã mượn một đoạn đường rẽ chưa hoàn thiện tại đây. Ông đã tạo ra phân cảnh chiếc xe buýt nhảy qua khoảng đứt gãy 15 mét kinh điển. Năm 2015 thì đoàn làm phim La La Land cũng phong tỏa nơi này suốt 2 ngày. Họ đã huy động hơn 100 vũ công để quay phân cảnh mở màn hoành tráng ngay trên nền bê tông của nút giao. Điều làm nên sự khác biệt của nút giao thông nước Mỹ chính là khả năng kết hợp đa phương thức. Đây không thuần túy là một nút giao của những chiếc ô tô cá nhân. Nó kết hợp nhuần nhuyễn giữa đường bộ tốc độ cao, tàu điện ngầm đô thị và mạng lưới xe buýt nhanh. Các kỹ sư đã táo bạo đặt toàn bộ nhà ga tàu điện lớn ngay trên một chiếc cầu vượt. Và hành khách từ đây có thể đi thang máy và di chuyển cực kỳ nhanh. Quay trở lại với câu chuyện của Trung Quốc, thì sự phát triển của những nút giao khổng lồ này cũng thúc đẩy cuộc cách mạng công nghệ hỗ trợ lái xe. Thành phố Trùng Khánh gần đây đã lắp đặt các nền tảng thực tế ảo tăng cường, do vẫn gọi là AR. Họ triển khai hệ thống định vị 3 chiều dựa trên mạng lưới vệ tinh Bắc Đẩu. Màn hình điều khiển của xe sẽ hiển thị một mô hình 3 chiều trực quan rất sinh động. Mũi tên chỉ đường ảo vẽ lơ lửng trên không trung, giống như trong các trò chơi điện tử. Nó chỉ rõ cho tài xế biết họ cần phải leo lên con dốc nào để chuyển làn. Các siêu giao lộ này cũng là một thiên đường vận hành hoàn hảo cho kỷ nguyên xe tự lái. Một chiếc xe tự hành được trang bị cảm biến lidar và camera quét 360 độ. Hệ thống có khả năng tính toán không gian 3 chiều trong vòng 1/1000 giây. Việc di chuyển giữa 20 làn rẽ không mang lại sự sợ hãi nào cho trí tuệ nhân tạo. AI chỉ xem hành động đó là việc giải một phương trình toán học về dòng chảy tối ưu. Một cuộc tranh luận nảy lửa vẫn đang diễn ra liên tục trong giới quy hoạch đô thị đương đại. Liệu đây có phải là mô hình phát triển bền vững cho tương lai lâu dài hay không? Những người ủng hộ tin rằng việc mở rộng không gian giao thông theo chiều đứng là điều tất yếu. Những người khác thì lại nói rằng điều này khiến các thành phố bị bê tông hóa quá nhiều. Nó vô tình khuyến khích người dân mua sắm và sử dụng phương tiện cá nhân nhiều hơn. Chính con đường mới sẽ thu hút thêm nhiều ô tô đổ ra đường. Kết quả là chỉ sau một thập kỷ, chính nút giao hoành tráng đó lại rơi vào cảnh tắc nghẽn nghiêm trọng hơn. Thêm vào đó, những khối bê tông xám xịt khổng lồ vắt ngang bầu trời cũng phá vỡ cảnh quan đô thị. Chúng tạo ra các đảo nhiệt và cô lập cộng đồng dân cư bên dưới gầm cầu trong tiếng ồn và khói bụi. Nói gì thì nói, những công trình giao thông này chính là tấm gương phản chiếu trung thực nhất cho tham vọng của con người. Chúng đại diện cho một thời kỳ mà con người không chịu khuất phục trước giới hạn của tự nhiên. Các kỹ sư sẵn sàng bạt núi để bắc cầu, để xuyên mây tại Trùng Khánh. Người Mỹ cũng dũng cảm tích hợp hệ thống đa phương thức ngay giữa lòng kinh đô điện ảnh Los Angeles. Còn bạn thích những nút giao như thế này hay không? Và bạn có sợ rằng lái xe vào đây rồi sẽ bị lạc hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.